Xin quý vị đồng hương đừng đốt pháo ở hành lang, tại vì luật ở Fortress City không cho phép. Dạ vâng. Luật pháp của Fortress City không cho phép đốt pháo ở hành lang. Quý vị nào đốt pháo ở hành lang sẽ bị phạt. Xin cảm ơn quý vị. Vậy